Lá hoa nó cái tay nó ở lá hồ à? Tụi mày còn kém tí lạt nữa mà. Đâu anh là cháu vào hỏi vậy đẹp tôi thế. Nhà ta nói thật tôi nó học đẹp. Đâu? Con này, xuống. Ở đây. Đây, con này, con đây. Như còn gì nữa đấy. Đây.
Dạ.
Cây này đã chua, cây này thấy ngọt đấy mà. Vâng. Sai không nhỉ? Mấy con này nào. Để bao mua nhà Tuấn. Hả? Nhớ ngày này là cân của cô ấy. 10 lạng 1 cân.
là hộ cô gì? Làm hay là mời cô đấy? Phân mút. Ngon lắm nhỉ?